Bạn nhân viên áo trắng là mình hơi lo lắng. Chiếc lo màu xanh chắc em hiểu lòng anh. Chắc bé không hiểu thôi mà cả quán đổi lớp khác. Mấy cái lo này anh em nhìn bé bé thôi chứ nghe nhạc là lé luôn nha. Mấy cái nhạc giật giật âm treble âm bass nó đập không nhảy dựng thì thôi á chứ. Kết nối trong vòng 3 giây. Anh khách này mua một lượt tới 2 cái. Chắc ảnh coi review rồi nên cũng yên tâm. Dân chơi hệ lo như anh này á, test sơ sơ cái biết ngay liền. Qua tính tiền luôn. Thanh toán rất rẻ. Bảo hành 6 tháng, bào test 7 ngày đâu. Khách cứ ghé trực tiếp em đây, em đóng tiếp nồng nhiệt luôn. Bye bye, see you.